Ơi, chào buổi sáng cả nhà ơi. Thì bây giờ là nói chung là hôm qua là sau khi mưa về là nằm ngủ mất giấc luôn. Bây giờ tới là 7 giờ mấy rồi, tranh thủ đi ăn sáng rồi bắt đầu là đi vô đồng bắt chuột. Rồi chúng ta mình ăn bún cua hả, sát bên luôn. Đây nè, là nước lèo rồi cả nhà. Cái này là cua nè. Mình nghề các bạn đi ăn sáng cũng phải cho cả nhà xem. Nước là từ trời ơi, cục cua nhìn đã quá. Rồi bún cua là có rau muống bào này, giá này với bông điên điển. Đây là một nhiêu tô rồi chị? 10.000. Trời, có 10.000 à? Ồ, rẻ quá trời. Rẻ anh ta không ăn đi. Để nó đi ra chợ ăn bún cho ăn cháo chi. Một bên kia nữa nha chị Hoài. Đăng mà lên luôn đó. Đăng lên luôn. Cái lè này là mình có gì vậy chị? Đó, bún huyết, xương. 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 Ồ, có xương ở dưới là nước lèo. Cà rốt, củ cải trắng, củ cải muối. Ai đó? Bún không nội đức con ăn nha. Cái cua nó có thịt không gì? Hay là cua không? Cua không. Giờ phải dám không? Chưa. Này chị có bỏ màu điều không? Có. Cam cam. Một cà ghi hả? Đi hộp cái đó mình lấy được. Có phải rồi, cưng kêu hộp đèn phải rồi. À. Đúng rồi. Trời ơi, 10.000. Đây, tập trung ăn sáng cả nhà ơi, xin mời cả nhà ăn sáng nha. Trời ơi, tô bún 10.000, bánh tằm 10.000. Cô ăn 2 tô đó cả nhà. Đây, nước nè, trong. Nó ngọt. Bây giờ ở đây là cái bún cua này ăn với mắm ruốc. Đây, mày ăn được mắm ruốc không? Không. Không được luôn. Đây, ăn mình lấy năng lượng, mình đi vô đồng bắt chắc cũng tới 12 giờ. Hấp dẫn liền. Trời ơi, bỏ ớt với bỏ mắm ruốc vô cả nhà, húp vô nó đậm mà nó cay, nóng chạy qua cổ đã rồi. Cái muối là cảm ơn chị. Cột cua rồi nè. Cua luôn. Cua nhìn giống có thịt quá ha, mình chỉ nói không có thịt. Nó to đùng. Rồi. Ngọt thôi. Quá thấy đã luôn. Rồi, đợi. Chị vứt. Người lại tuần này qua tôi cũng tầm nè. Nó thiệt 10.000. Một số tô bún riêu thành phố luôn á. Ta nói hôm qua giờ thèm nước trà. Trời đã quá. Vô. Rồi vô. Chảy giò, thấy Phú thấy có đậu xanh nè. Đây. Nhưng đậu xanh nữa này thấy rõ luôn, tép. Xào. Quan trọng là tép. Quan trọng là tép và nước cốt dừa, cái dụng này.
rồi nó ăn luôn cái tô quay phim nó luôn khỏi. Bánh tằm tép. đừng chơi trái giỏi. Cái xoài dài dài rồi. Bắt máy tốt luôn mà. Cái dừa chỉ bỏ có chút xíu à, không có nhiều, mà nó vẫn giữ cái độ béo. Nó không có tràn ngập ở trên giống như trên thành phố mình một số chỗ bán á. Tép mặn mặn, ngọt ngọt luôn. Đừng có lộn cái nón nó xuống đi. Đơn giản mà, hai món buổi sáng đơn giản. Rồi, ăn nha, đi nha cả nhà ơi. Nguy hiểm. Cái hả? Nước ngập dữ rồi. Nước ngập quá rồi. Rồi bắt dưới đây hả? Nó tràn quá thứ nhiều rồi. Bữa hổm bờ còn y gan à. Rồi. Dân quá rồi. Lúc bờ ở trên bờ đâu nữa chỗ đâu nữa là đổ. Rồi không lẽ không được bắt chuột rồi cả nhà ơi. Mướn mênh mông. Chui quá. Nước lên cả nhà ơi. Nè, đây là đồng ruộng đó chứ không phải là không đâu. Vậy phải đi vô trong rồi kiếm thêm. Ôi trời ơi, xui rồi cả nhà ơi. Chắc do cơn mưa hôm qua ta. Đúng rồi. Chắc do cơn mưa hôm qua này nước lên là coi như là bây giờ phải kiếm tiết mục khác rồi, không có cái tiết mục bắt chuột cho cả nhà xem. Thành ra anh thấy có chỗ cây một khỉ á. Xui quá. Để mà lỡ ví dụ không có tiết mục gì nữa luôn. Nếu mà không có tiết mục gì không biết làm clip sao luôn. Thôi hy vọng sẽ có thêm cái gì đó. Có gì vậy? Cái gì vậy? Cái gì vậy? Cài sao mà cái tay em gai trắng tay em. Rắn ăn ớt. Rắn ăn ớt hả? Bắt rắn. Nhưng mà tao được. Nhưng mà con rắn cũng tùy con nha, có con trong sách đỏ là nó không được bắt. Ở đây không có rắn trong sách đỏ à. Chỉ có hũ em. Cu này dân bản địa. Áo đỏ là dân bản địa. Đi mạnh dạng lục lọi luôn. Nó có gì vậy? Rắn nè. Nghe nó kêu là con ếch bị cắn gì đó. Hay vậy? Nó kêu dữ lắm hả? Đâu có phải đi về trước đâu, có khoảng 10 ngày nữa. Sức mà đổ còn sức mà. Hy vọng manh nha. Bây giờ mình sẽ qua bên bờ bên đó cả nhà. Đó. Mình kiếm thử. Trời ơi.
cái đường. Rồi xin rồi, xong rồi dính xin rồi. Ây da, đây xong rồi đi. Trời ơi, xong phim. cái lỗ bự. Đâu? Gì? Đi bên đây. Đi. Không xong rồi. Dạ, bên đây được không ta? Đây, đường đi chắc chở mà lại không có chuột. Nãy giờ là đi sâu vô cái nhà lùng sục thêm. Rồi cả nhà ơi, không có chuột, mình coi vịt đỡ. Rồi vịt nó bơi kìa. Đi xuống cái nó bơi hết trơn. Bơi đẹp quá à. Bơi theo đàn luôn vậy nha. Hên quá, hết xình rồi bạn ơi. Hết xình rồi bạn ơi. Ủa còn Thành lên sáng chuẩn bị. đổi đi một chai cá. Có chú. Không, vẫn còn bắt chuột. Ủa vẫn còn bắt chuột hả? Ờ. Ồ. Qua đây nè. Giờ cái này mình giăng để mình dụ nó vô hả chú? À. Nó chạy là vô. Ồ, đổ vô. Đây là cách là đổ. Hồi hộp. Quên giới thiệu với cả nhà chú Ba của bạn Nghĩa. Giờ mình cho nó chạy qua đây hả chú? Mình đổ bên kia cho chạy qua đây. Cái này cũng như là mình đổ dưới ngang dưới bên kia, chạy có hai đường. Đứt cái đường bên Phía kia. sau. Khoan nhé, khoan quý được. Nghe bắt chuột nước đúng không? Chuột khô là bắt ở chỗ Chuột khô thì thường nó bắt vào cái lợp đặt á. à. Còn cái mà chạy vòng vòng Là cắt lúa. Bây giờ cắt lúa. Cắt lúa. À cái đó là cắt lúa. Đúng rồi. Cái máy cắt á. mình đi vòng vòng nó vô cái bụi lúa. Trời, có con sâu bé nút đít kia. Còn ở trên bởi vì lỗ nước nó đâu có chạy đâu. Dân nhà nghề nè. Chế bắt đầu con đây. Thi ra nè.
Có nhà không con? Tí ơi, có nhà không anh Tí ơi? Mai bạn trốn hơi lâu rồi, giờ bạn ra đi. Rậu không ra đâu. Ủa trong Sâu quá hả? Sao em biết? À là cái đó hang chuột bơi. Chuột bơi đây nè cả nhà. Đó. Bao có luôn. Đây cánh đồng đẹp quá cả nhà ơi. Ở đây nó vàng hơn. Bao la bát ngát. Rồi, đổ nhẹ nhẹ thôi. Cút đi đâu mà chờ. Qua tuốt bên kia quá nó gì được. Có múc đây múc đầy vậy đây. Bao nhiêu rút hết trơn. Cái nào nó rút xuống lại dưới. Tuốt dưới nữa ra xịn. À. Cái nha. Đó, cái hang nó thông nhau. Đổ này là nước nó chảy ra. Rất có thể là nó đang nín thở. Nó chỉ đào một đường vậy thôi ha. Đào gì gọn. Gọn ở trong. Này là cho ngập hang. Tuyến đường nó chạy ra. Rồi cả nhà ơi, thì nói chung là hôm nay đúng nghĩa là dải nắng dầm mưa, nhưng mà không phải là đi làm ruộng mà là đi bắt chuột mà không được. Hôm qua là tối dầm mưa, sáng nay dải nắng. Nói chung là cũng anh cảm ơn Nghĩa và Lượm đã với lại chú Ba, chị Ba đã giúp cho nhóm của anh có một buổi
trải nghiệm rất là hết sức thú vị. Thì bây giờ là coi như là bị trúng nắng rồi, là đuối rồi. Đuối là tại vì không phải là do là mình yếu mình bệnh, mà mình đi bị hụt á, không có được làm được, cái tự nhiên cái tâm lý nó bị trùng xuống luôn. Thôi bây giờ là coi như là ăn bữa cháo với gỏi với gà này nữa là tụi mình sẽ lên xe đi về. Nghĩa và Lượm thì ở lại kiếm hàng hả? Em đi công việc. Chuẩn bị sắp tới là lên Nghĩa với Lượm là chia sẻ là sẽ bán đồ mới đúng không, món mới đúng không? Rồi bây giờ thì mời cả nhà Nghĩa, Lượm và ăn cháo với gà. Mời cả nhà dùng cháo với anh em mình nha. Đây là cháo đậu xanh nè. Dạ, cháo gà đậu xanh. Ăn thôi. Vừa luôn rồi, ở gần nem luôn. Cô ăn chay nên không có ngồi chung được, tiếc. Nghe là mâm này là cô làm nãy giờ nè. Cháo hạt lo rồi. Nãy đi á, không biết là tụi em có để ý không, chứ anh để ý là làm như về đây mặc đồ bà ba là như lạ lắm. Làm như ở dưới đây như lâu rồi không ai mặc bà ba hay sao á. Nãy mặc bà ba đi là cứ ai cũng ngó hết á. Dạ đúng rồi. Thì mình nay hiện đại rồi nên hàng người ta ít mặc đồ bà ba hơn ngày xưa thì mặc với có một điều ở đây là như cái người dân ở đây là thấy ai lạ về là họ hay nhìn lắm. Là mình đi hút vào những ngoái thôi, nhìn mình hoài là vậy đó. Là bất cứ ai về đi chơi cũng vậy đó. Mà nãy nhìn tụi em về đầu á mặc áo bà ba. Anh thấy lạ, ủa báo bà ba dưới quê mà sao cứ mặc đi ra là thấy ngó vừa, nó từ xa là đã ngó rồi. Ngon quá. Ăn miếng gà vườn đi. Trời ơi, về từ quê mà được ăn gà vườn còn gì bằng cả nhà ơi. Mà gà vườn gà gì? gà thả vườn, Gà thả vườn á. gà nồi á. Gà nồi đúng không? Đi ở đây á nhà nhìn mấy con gà ác chiến á, con gà nó cơ bắp lắm luôn. Trời ơi, thịt gà săn chắc, tuyệt vời. Làm miếng gỏi nè, nó sen. Ủa mà bây giờ vậy là khi nào nữa thì nó nước rút là có chuột rồi ha? Chắc cũng như tùy đồng anh. Nếu bây giờ mình nhìn kiếm cái đồng chỗ khác thì nó cũng có gò, nhưng mà nước em thấy là nó đang dâng cao, tại vì lục á, tỷ chiều em thấy đang lớn á. Rồi nước thì nghĩ là chắc tầm khoảng là hết tháng 9 này nước nó chắc mới rút á. Nói chung là mỗi lần bắt chuột là phải đi sâu vô vậy. Đúng anh. Dạ thì Phú đã hiểu là vì sao Phú có nhiều người bạn á ở dưới miền Tây lên á, là cứ mỗi lần kể chuyện á muốn làm gì là phải đi vô sâu thì mình bây giờ mình đi thì mình mới hình dung được là đi sâu là sâu như vậy á, đi tuốt ở trong ruộng. Thật ra ở dưới quê là đi bắt chuột hay đầu là phải đi cực khổ lắm. Chú non thú thật với cả nhà là cái này là nhỏ lớn không có ăn thiệt. Chú hộp nãy không có trộn gì trơn, để sống gì đó. Dạ, cái này chú hộp hả cô? Bắt chú hộp. Bắt chú hộp. Nó giòn quá. Về đây ăn rau tươi xanh mà nó giòn giòn, nghe đã rồi. Biết. Dạ. Người Phú đi miền Tây cũng nhiều, nhưng mà để mà gọi là đi là đó là đi làm, chứ chưa bây giờ thực sự là để mà An Giang thì lần này cũng là lần đầu tiên xuống trải nghiệm. Thì một số cũng trải nghiệm thực sự là dưới miền Tây quá nhiều thứ phong phú, quá nhiều hấp dẫn luôn á. Nó phải ở lâu lắm mình mới trải nghiệm được hết tất cả những mọi thứ. Mà bây giờ thì hiện đại giờ nhiều rồi đúng không? Bây giờ nhiều cái bị mất rồi đúng không? Đúng rồi. Ví dụ thì những cái ký ức dân dã xưa nó vẫn còn, nhưng mà nó ít thôi. Mình phải đi tìm ở nhiều nơi. Giống như thì cái thời gian mình ngắn thì nó không có thể đi hết được. Bây giờ đến cuối năm thì có cái gì đặc biệt không? Thì đến cuối năm thì ví dụ như bắt chuột thì không chỉ là tháng nước lên này thôi, mà đợi cái mùa lúa chín á là máy cắt liên hợp đó, họ cắt á, cái đầu chuột chạy ra đó, cái đầu vườn mình bắt, dí mình bắt. Còn cái gì lễ hội đua bò Bảy Núi gì như là hình như bỏ đúng không? Núi hình như là bỏ anh. Nó là ở trong Châu Đốc à.
Trời, nồi cháo quá trời luôn nè cả nhà. Nồi cháo siêu to. Nồi cháo siêu to khổng lồ của chị Ba. Cháo ngon quá. Rồi thôi bây giờ làm vài muỗng nữa. Bây giờ nói chung là chắc cũng sẽ cố gắng đối với cả nhà thì sẽ nếu mà tới cái mùa mà nó nước rút rồi đó, bắt đầu là gặt lúa thì sẽ hy vọng sẽ về quay được cảnh bắt chuột. Mà phải công nhận là bắt chuột khô và nước nó có hai cái rất là hấp dẫn cả nhà. Nếu mà nước như nãy cả nhà thấy là sẽ là đổ nước vô rồi nó sẽ ly kỳ hơn, nó sẽ đỡ hơn. Còn ở trên đồng thì lại phải chạy quay chụp bắt nó quá trời luôn, vui thiệt. Rồi xin phép cả nhà nha. Gì? Nên gì? Nên lại. Rồi. Rồi thôi bây giờ thì chuyến hành trình về Châu Đốc An Giang lần này của tụi mình cũng đã kết thúc tại đây rồi. Rất cảm ơn cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã theo dõi mấy tập ta. Không biết. Giờ thật sự là mọi người coi là mọi người biết mấy tập chứ thật ra từ giờ Phú cũng chưa biết mấy tập nữa. Thì hy vọng thì đây chuyến đi lần đầu này nó sẽ cũng có nhiều sai sót thì mong cả nhà có thể bỏ qua tụi mình. Hy vọng là sẽ sau chuyến này thì tụi mình sẽ có dịp để tụi mình hồi phục công lực mau thì là mau để mà hoặc là mình sẽ quay tiếp những cái trải nghiệm mới để gửi đến cho cả nhà những cái clip hấp dẫn hơn nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Đừng quên like, share cũng như là ấn nút subscribe để ủng hộ kênh cho tụi mình nha. Bây giờ là đi ra ngoài bến xe và lên xe về Sài Gòn. Bây giờ là 4 giờ chiều. Lên đường, bye bye. Cảnh đẹp quá. Bữa đi là buổi tối, giờ này là buổi chiều.